Còn này mới trước mặt mình là con trống mái nhá, biểu tượng của Vịnh Hạ Long đấy. Con trống mái hay người ta gọi là gà chọi. Con nào mình trống mái kìa. Mình ra đây mình chỉnh. Con nào cũng trống mái. Tại vì con trống bị bỏ đói. Làm việc nhiều hơn. Không phải đâu, nó bị bỏ đói chắc luôn. Mái nó tốt thì con trống nó hại. Tóc mái hại trống kìa. Qua đây cái ông tốt. Đây nè. Bao nhiêu đá to mà không lấy biểu tượng mà lấy cái nhỏ này biểu tượng hay thì hay khi được có hình thù. Còn nhìn ngang bên này giống con cá, cái miệng con cá. Nếu mà mình đi chút đi ngang thì thấy nó giống như một con cá. Con cá dạng như đi tìm đấy. Không hiểu tại sao này nó đi biểu tượng nhỉ? Tại vì nó như là nhìn tựa như con gà đang chọi nhau, đang gà đá lấy cái này thôi. Chỉ nó đơn giản. Có không nhìn ra.
Hạ Long Bút không? Thế mọi người chụp một cái gì đi, cảnh đẹp đẹp rồi đấy. Ok. Chụp hình này. Nào, chụp cho các bạn. Chụp hình này. Nhìn từ bên kia qua giống con cá đang thả xuống biển. Gần đến đá không có? Có gì không anh? Đạp chưa? Dạ vâng. Cô ấy chụp với bố cái. Đây không có. Này, ship buông. Rồi nhớ anh chụp cho. Ai đâu mà. Bố đấy. Một cái nữa ai đâu mà. Đấy. Nào đứng vào con, chụp một cái. Nhanh đi. Mấy khi mình đi ra đây này. Đi xuống. Nhanh đi. Này ai cũng có gõ luôn kìa nhé. Đây gõ to luôn. Đi buồn này rồi. Nào, đi vào anh chụp một cái. Ok, one. Thank you. Ở đâu? Ngồi xuống nha anh ơi. Đi xuống rồi anh. Công an nó tới. À không phải đi xuống. Một tháng về mới. Nghĩa là chỉ đứng ở dưới thôi, tao ngồi đây. À. Bên thằng em. Không phải đi xuống. Mày cứ đứng đây bình thường thoải mái. Không phải đi xuống. Lính quê đó. Ra mới ra Vịnh đấy có 2 lần. Đúng rồi, đúng rồi. Nhiều lắm. Nghe chụp không? Này, quay mặt em chụp nè. Rất đẹp ha. Ở mùa này Rách có đội bóng không mạnh lắm. Sao lại mới sáng đấy? Cạnh này như cái này luôn á. Cạnh này gõ bên lâu thế kia gõ. Mình nếu mà anh đi từ tháng 11 tới tháng 2 mát đi 13 14 rồi. Quá chưa? Em thường em dẫn khách đi.